Hello, xin chào các bạn. Tôi là James Nguyễn. Có một em có cái nick rất là thủy hử, đó là em Lương Xuân Bạc nha. Em nó hỏi tôi như sau nha: thầy cho em hỏi, em muốn làm phần dưới của bức ảnh để khi ghép với một background nó sẽ có cảm giác là ảnh chìm vào background luôn, không tạo ra một vết lằn. Mong thầy chỉ giúp em nha. Rồi, ok, đó là cái câu hỏi của em đó nha. Cái câu hỏi này đó là nó có liên quan đến cách xử lý một cái hình bitmap. Hầu hết mọi người làm nghề đồ họa máy tính khi nói đến edit hình bitmap là nghĩ ngay đến Photoshop. Điều đó đúng, không có gì là sai cả nha. Bởi vì Photoshop là một phần mềm edit bitmap gần như là vô địch. Nhưng trừ khi bạn đang dùng Photoshop bản crack thì bỏ tiền ra mua thêm các bản Photoshop nữa cũng khá là đau lòng, nhất là khi nó chưa kiếm ra tiền cho bạn. Nếu bạn nào theo dõi tôi ngay từ những ngày đầu sẽ nhớ tôi đã từng nói câu này nha: CorelDRAW đã tích hợp sẵn ở trong nó một phần mềm edit bitmap cũng rất là tốt, đó là Corel Photo Pen, nhưng mà chẳng thấy ai dùng nó cả. Dĩ nhiên nó vẫn không bằng Photoshop, nhưng tôi cũng nói thêm là nếu mà biết sử dụng Corel Photo Pen thì cũng có thể giải quyết được tới 90% công việc khi mà edit bitmap. Vấn đề ở đây là chẳng có ai hướng dẫn các bạn cách làm cả. Tài liệu trên mạng cũng cực kỳ hiếm, nếu có thì cũng chỉ nói qua loa nha. Tôi rất là vui mừng khi em Lương Xuân Bạc này lại hỏi tôi trong cái phần Corel chứ không hỏi tôi trong cái phần Photoshop, tức là em vẫn muốn làm trong Corel nha. Rồi, trở lại câu hỏi của em Lương Xuân Bạc này nha. Trả lời riêng em ở trong cái phần comment của YouTube á, thì không thể được nhé. Nên tôi làm cái video này coi như câu trả lời chung cho những bạn nào có cái thắc mắc giống như em. Dĩ nhiên đây chỉ là video hướng dẫn giải quyết riêng một cái trường hợp này thôi. Nếu muốn sử dụng Corel Photo Pen giỏi đó, thì cần phải học cho có bài bản. Bảo đảm là như thế này, bảo đảm nếu mà rành Corel Photo Pen, các bạn sẽ thấy là nếu mà Photoshop là 10 điểm thì Corel Photo Pen cũng không thể ít hơn 9 điểm đâu nha. Rồi, tán chuyện vậy đủ rồi nha, chúng ta vào bài thôi. Tôi sẽ import hai hình để làm thí dụ nha. Nhấn Ctrl I để import hình. Đó là hình bãi biển và một hình cô gái. Rồi, ok, import. Đó, và hình này. Ok. Shift F4. Rồi cho hình này lớn lên. Tạm thời nhấn pi cho nó vào giữa trang. Đây là hình cô gái, chúng ta cũng cho nó tương ứng với cái hình một chút xíu nha. Rồi, cho nó tương ứng với cái hình nha. Đây là hình một đợt sóng biển ở Nha Trang và một hình cái hình cô gái là tôi lấy trên mạng để làm thí dụ nha. Đây là hình một cô gái đang chơi skateboard. Thật là vô lý khi chơi skateboard ở trên sóng biển đúng không ạ? Nhưng tôi chọn đại để làm thí dụ thôi nha. Tôi sẽ để link các cái hình của cái bài này đó ở trong cái phần mô tả. Các bạn nào có hứng thú thì lấy về mà thực hành. Yêu cầu đưa ra đó là phải làm mờ ở cái phần dưới của cái ảnh này nè, để khi ghép nó vào cái hình nền sẽ có cảm giác như nó chìm vào hình nền nha. Rồi, co kéo cái hình này cho nó có vẻ hợp lý một chút xíu nha. Có lẽ đây cũng đủ rồi nha. Rồi, ok. Cái ngọn sóng các bạn thấy là nó theo cái hướng này nha, theo cái hướng này, cho nên là cái hình cô gái này chúng ta sẽ phải lật lại một chút xíu cho nó lật ngang lại cho nó có vẻ hợp lý hơn nha. Tôi sẽ lật ngang lại, các bạn thấy nó hợp lý với cái ngọn sóng hơn không ạ? Rồi, được chưa nào? Rồi, có vẻ ổn rồi ha. Để làm mờ cái skateboard này nè nha, chúng ta sẽ vào menu bitmap và edit bitmap nha. Đó, hoặc là các bạn cũng có thể nhấp chuột phải nhé, nhấp chuột phải tại hình này, nhấp chuột phải tại hình và chọn edit bitmap. Rồi, ok, hình nó sẽ được tự động mở, nó được tự động nha, tại vì Corel Photo Pen nó tích hợp sẵn trong CorelDRAW rồi.
Khi các bạn mua Corel Draw tức là các bạn đã có sẵn, Corel Photo Pen chứ không phải mua thêm nữa nha. Rồi. Ok. Bây giờ tôi sẽ phóng lớn cái cửa sổ của Photo Pen lên để làm việc nha. Rồi. Đây là cái hình này, nhấn F4. Các phím tắt của Corel Photo Pen nó gần giống thôi nha, gần giống với lại Corel Draw nha. Cho nên chúng ta gần như xài chung được. F4. Rồi. Được chưa? Rồi. Các bạn thấy nè. Nha, bây giờ các bạn nhìn ở bên phải. Ở bên phải á, ở cái cửa sổ, ở cái Docker Object này nè, các bạn thấy có một cái layer là girl nha, tức là tên của cái hình đó, thì nó là cái layer đó nha. Nếu mà không thấy cái Docker này nè thì các bạn vào Windows Docker và các bạn bật lên này Object nha, phím tắt của nó là Ctrl F7, được chưa nào? Rồi rồi. Bây giờ chúng ta nhấp chọn cái layer này. À quên nữa, quên nói nha. Ở các phần mềm khác thì gọi đây là cái layer nha. Còn riêng ở Corel Photo Pen á, thì nó gọi là một object luôn. Nó gọi là object nha. Thì bây giờ miễn là chúng ta gọi là layer cũng không có gì ảnh hưởng cả, bởi vì cái chức năng của nó cũng như là một cái layer vậy nha. Rồi, bây giờ này, tôi sẽ duplicate để nó có một cái object này nữa nha. Nhấp phải chuột tại đây nha, và chúng ta nhấp duplicate hoặc nhấn Ctrl D nha. Tôi nhấp duplicate. Rồi chúng ta đã có thêm một cái object nữa. Được chưa nào? Rồi, bây giờ nhìn đây. Bây giờ cái ở dưới này là cái background này. Ở dưới là cái background. Background này chúng ta không có đụng chạm gì vô nha. Để không có đụng chạm gì vô đó, chúng ta sẽ có một là khóa nó lại. Hai là chúng ta ẩn nó đi. Đây chúng ta ẩn nó đi nha. Nhấp vào cái hình con mắt này này, cái icon con mắt này này. Rồi, để chúng ta ẩn nó đi rồi đó. Cái mà chúng ta thấy chính là cái object ở bên trên. Được chưa nào? Rồi, nhấp chọn cái object, cái layer ở bên trên nha. Và chúng ta ở phía dưới cùng của cái bảng này nè, cái Docker này nè, chúng ta thấy có một cái nút, cái icon, đó là các bạn coi nha, đó là Create Clip Mask nha. Các bạn nhấp vào cái nút này nha, nhấp vào cái nút Create Clip Mask này nha, để tạo cái mặt nạ cho nó nha. Rồi, các bạn thấy ở trên này nó đã có cái mặt nạ nha. Sau này tôi sẽ giải thích cho các bạn biết mặt nạ là gì. Nếu bạn nào mà biết Photoshop rồi thì dễ hiểu hơn một chút xíu nha. Nhưng nó cũng tương đương như vậy, nó cũng tương đương như bên trong Photoshop vậy, gần giống như thế nha. Được rồi. Ok, chúng ta đã có rồi, có cái mask cho nó rồi. Bây giờ tôi sẽ dùng công cụ tô chuyển sắc, nó là Interactive Fill Tool nha, Interactive Fill Tool. Được chưa nào? Rồi, tôi sẽ tô màu cho nó, tức là công cụ tô chuyển sắc á, tôi sẽ tô màu cho nó từ dưới lên trên nha, tô màu, chọn cùng rồi, tô màu cho nó. Rồi, ok. Được chưa? Rồi, chúng ta điều chỉnh cái hướng của cái này này, sao cho nó vừa ý chút xíu nha. Ví dụ bây giờ tôi muốn cho cái này nó mờ từ đây. Hoặc mờ đây. Đó. Mình chỉnh cái hướng này này và cái thanh ngang ở giữa này để cho cái độ mờ của nó tương đối ha. Được chưa nào? Ok, tạm ổn đi ha. Chúng ta làm thí dụ thôi thì cũng không có cần kỹ lưỡng lắm. Mà các bạn làm cho khách hàng thì mới cần kỹ thôi nha, vì tôi hướng dẫn cách làm thôi nha. Rồi, ok. Nếu mà vừa ý rồi đó, vừa ý rồi đó, thì chúng ta có thể nhấn Enter để chấp nhận, hoặc là chúng ta nhấp cái nút mà Apply này nè để chấp nhận nha, hoặc nhấn Enter cũng được. Tôi nhấp là Apply. Rồi, ok. Cái hình này bây giờ đã được add vô cái này rồi. Bây giờ chúng ta phải C lại nha. Chúng ta phải C lại. Nhấp C. Nhấp cái biểu tượng C này này. Icon C rồi nhấp C. Cái hình này đã được C lại. Chúng ta trở lại Corel Draw nha, để coi kết quả. Chúng ta trở lại Corel Draw. Đây, các bạn thấy không? Cái hình này nè, Corel Draw nó tự update, thấy không? Corel Draw nó tự động cập nhật cái kết quả đã lưu của Corel Photo Pen nha. Rồi, nếu mà muốn chỉnh sửa chưa vừa ý đó, nếu muốn chỉnh sửa chúng ta lại và trở lại là Corel Photo Pen để chỉnh sửa nha. Ví dụ Corel Photo Pen phải chỉnh sửa nó không? Được chưa nào? Rồi.
Ok, này, nó Corel Photopan, được chưa? Rồi, ok. Mà chúng ta rồi, được chưa? Ok. Rồi chúng ta có thể coi cái di chuyển cái này sao cho nó hợp lý. Phóng lớn lên để coi ha. F2. Phóng lớn lên để coi có được không? Ok, không tệ. Đúng không nào? Rồi, các bạn thấy không, nó mờ ở đây và nó không có cái đường lằn. Tức là đúng cái yêu cầu mà em Lương Sinh Bạc hỏi nha. Được chưa? Rồi, ổn rồi ha. Rồi, ok. Bây giờ tôi sẽ làm thêm một cái thí dụ khác này, để trong cái trường hợp khác. Đây là một trường hợp nha. Và cái hình này là được cắt nền rồi, cái hình cô gái được cắt nền rồi nha. Tôi lấy trên mạng nó có cái cắt nền rồi, nhưng mà nếu mà bạn nào muốn thì kiếm một cái hình nào khác rồi cắt nền sau nhé. Sẽ có bài học về cắt nền trong trong Corel luôn, chứ không cần phải Photoshop. Ok. Rồi bây giờ tôi sẽ làm một cái thí dụ khác nha. F3 nhỏ lại. Bây giờ tôi sẽ bây giờ copy thêm đi, copy thêm cái hình bãi biển này nữa nha. Thí dụ tôi nhấn phím cộng để copy thêm cái hình bãi biển này nữa. Rồi, tôi move nó ra bên ngoài, move sang bên cạnh. Ok, được chưa? À, bây giờ là tôi sẽ bây giờ là làm thí dụ theo một cái trường hợp khác nữa nha. Thí dụ bây giờ tôi chọn cái hình bãi biển này và tôi nhấp chuột phải, edit bitmap. Rồi, nó sẽ trở về Corel Photopan. Các bạn thấy chưa? Nó trở về Corel Photopan. Rồi. Bây giờ này, ở cái hình này nè, đó, nó đã có một cái hình này thôi. Được chưa? Tôi nhấn F3 để chọn lại. Được chưa nào? Ok. Các bạn thấy ở bên cái Docker Object này nó có một cái là background. Tôi sẽ nhập thêm một cái hình một cô gái vào nữa nha. Thí dụ bây giờ tôi chọn là File và Import. Import. Thí dụ ở đây là tôi chọn hình. Ok, tôi chọn hình này đây ha, hình Alex này, hình này, rồi tôi import. Ha. Các bạn thấy không? Nó có cái dấu chữ X này này, các bạn đừng có click đại ở đây nha. Này, các bạn thấy cái dấu chữ X không? Các bạn nhấp đây là điểm khởi đầu của cái hình, các bạn sẽ nhập vào nha. Đó, các bạn nhấp vào đây và các bạn sẽ kéo cho cái hình này nè nó vừa bằng cái chiều ngang của cái hình nền. Cái bãi biển là bây giờ là cái hình nền. Đó. Đó, cái hình cô gái này đã được nhập vào cái tài liệu này. Rồi, bây giờ đây cái tài liệu của cái hình cái layer của cô gái nó là background 2, tôi sẽ nhấp đúp của nó để đổi tên. Thí dụ tôi đổi tên là G. Được chưa nào? Rồi, ok. Rồi, bây giờ này chúng ta còn đổi tên rồi ha. Bây giờ là cái layer background ha, thì chúng ta sẽ nhấp phải chuột nó và duplicate để có một cái object nữa nha. Tôi đổi tên cái object này luôn đi ha, là nó là bãi biển đúng không? Tôi đổi tên nó là beach. Rồi, ok. Rồi bây giờ cái background này nè, tôi sẽ ẩn nó đi ha. Nhấp vào cái nút 2 này nè, cái nút con mắt này nè. Ẩn nó đi, nó gạch chéo tôi đã được ẩn được rồi. Trở lại cái bãi biển ha, cái layer bãi biển. Tôi giữ chuột trái và kéo nó lên trên nha. Cho nó lên trên cái hình cô gái nha. Rồi, ok. Nó lên trên hình cô gái. Được chưa? Rồi, bây giờ này chúng ta sẽ nhấp cái nút nó đang được chọn nha. Cái bãi biển đang được chọn. Chúng ta lại nhấp cái nút là Create Clip Mask để làm cái mặt nạ cho nó. Rồi, ok. Chúng ta cũng lại sử dụng công cụ là Interactive Fill Tool nha. Nhấp Interactive Fill Tool và chúng ta tô chuyển sắc cho nó từ trên xuống dưới, tức là chúng ta sẽ làm mờ phần trên, đúng không? Làm mờ phần trên. Rồi, chúng ta làm giữ Ctrl để cho nó thẳng nha, giữ Ctrl kéo thẳng xuống. Ok. Được chưa? Ok, được rồi ha. Rồi chúng ta chỉnh cái hướng của cái này nha, giữ Ctrl để chỉnh hướng cho nó thẳng. Được chưa? Coi như biển tạm ổn ha. Chúng ta sẽ chỉnh những cái này này.
Rồi, apply nha. Tại hồi nãy tôi quên apply nha, apply. Rồi, xác nhận rồi nha. Rồi bây giờ tôi sẽ dùng công cụ chọn nha. Hình cô gái này cho đưa lên trên chút xíu đúng không? Tôi sẽ chọn cái layer girl này nè. Và tôi đưa nó lên nha. Đó. Giữ Ctrl thì nó sẽ lên thẳng nha. Ok. Cỡ này đi ha. Cái đầu cô gái đừng có quá này. Có vẻ được. Này đi. Rồi, ok. Coi như tạm ổn ha. Tạm ổn rồi đó. Rồi, bây giờ như thế này. Bây giờ này. Chúng ta chỉnh cho nó hợp lý rồi nha. Bây giờ chúng ta sẽ phải merge tất cả nó lại thành một cái layer ha. Thì chúng ta sẽ nhấp chuột phải ở trên một cái layer nào cũng được nha. Thí dụ layer girl, tôi nhấp chuột phải trên nó và tôi chọn là combine nha. Ở trong combine này tôi chọn là combine all object with background nha. Chọn cái này. Rồi. Rồi ok, bây giờ nó là thành một background rồi đó. Thì tôi C nó lại nha. C nó lại. Nhấp nút C để C lại. Rồi chúng ta trở lại Corel. Các bạn thấy đây, trở lại Corel. Rồi, Corel đã tự động cập nhật cái kết quả mà chúng ta đã lưu ở Corel Photopen nha. Rồi ok, được chưa? Rồi, được rồi ha. Tạm ổn đúng không? Nếu mà thấy khi chưa ổn thì các bạn trở lại bên Corel Photopen, các bạn chỉnh sửa lại cho nó hợp lý một chút nha. Được chưa nào? Rồi, ok. Rồi bây giờ là chúng ta đóng cái ấy lại, đóng Corel Photopen này. Nếu thử được rồi nha thì các bạn đóng Corel Photopen lại nha. Corel Photopen nằm đâu rồi? Nó chạy đâu mất tiêu rồi. Đây, nó đây ha. Bạn đóng lại. Đóng lại. Rồi, ok, đóng lại rồi. Được chưa? Ok. Cũng được ha. Hai tấm hình này đều được hết. Ok hết á, coi như là chúng ta đạt yêu cầu là làm mờ được cái phần hình mà nó cho nó ghép vào cái hình nền và nó có cái cảm giác là nó chìm vào cái hình này. Được chưa? Hình cô gái này cũng vậy nha. Cái điểm trừ của cái tấm hình cô gái này này là cái nền biển của cô gái này nó lại không có cùng tông màu với cái hình bãi biển ghép vào. Ở đây nó hơi bị xám, sóng biển đây xám, ở đây màu xanh nha. Tuy nhiên nha, đây chỉ là thí dụ cách ghép hình thôi. Còn chỉnh cho hai cái hình mà nó cùng tông màu thì cũng không có khó đâu nha. Nhưng mà bài này dài rồi nha. Hẹn các bạn ở bài khác. Hy vọng là nãy giờ các bạn chưa có ngáp nha. Rồi, quên nữa, nếu mà các bạn có gì thắc mắc có thể liên lạc hoặc là đặt câu hỏi với tôi về những cái mà các bạn muốn làm như thế nào đó. Các bạn có thể liên lạc với tôi qua email là mẫuinđẹp.gmail.com nha. Ok, bài này tới đây là hết. Cảm ơn các bạn đã chú ý theo dõi. Hẹn gặp lại các bạn ở bài sau. Bye bye.